It's okay now? Okay, so sorry for that. Huh? Okay. So I think one of the reasons, maybe even if we have better instruments, but the studies show that the result of treatment are not so good, is because now with the NITA instrument, we have shaping time with much faster. On maybe a lot of GP, a lot of dentists, when they do their treatment, don't spend enough time to allow the irrigant to be efficient inside the canal. So it's why today I want to talk to you about the cleaning on the irrigation, because in fact the main goal for us of our treatment is to clean the canal, not to shape the canal. We always talk in endodontics about clean and shaping. Shaping is done by the instrument. On cleaning will be done by the irrigating solution. Already in 1974, Dr. Schiller said unshaped canal unshaped canal cannot be filled. It means the meaning for you to shape your canal is only to have the way to clean it and to fill it. Using stainless steel instrument, a lot of studies show that the stainless steel instrument, any technique you use, step back, Rowan, canal master, none technique can clean well the canal, can touch all the wall of the canal. When we start with the night-eye rotary instrument, like the ProTaper, Dr. Peters in 2003 shows that if you have a large canal, your ProTaper will not touch more than 50% of the wall of the canal. You can see in green all the wall of the canal touched by the instrument. In red, all the area that the NITA instrument cannot touch. Dr. Peter makes the same study with different other instrument, NITA rotary instrument, and he finds the same result with all. NITA instrument cannot touch all the wall of the canal, cannot clean well the canal. So you can see on this animation, because of the anatomy, often you have an oval canal, you have an isthmus. So because of this complexity, the instrumentation alone is inadequate for the complete elimination of infection. Recently, we have a new instrument from FKG, the XP Endo Shaper, who give a way to clean better the canal during the shaping time. So as you can see, this instrument have a very special design. This is an instrument with only a 1% taper. It will be a single file. We use only one file for the full treatment. We will use this instrument in full rotation. And this instrument have a very special characteristic. Is the fact that when you will pass from 20 to 35 degrees
It means the temperature inside the tooth. Và như khi The chúng ta sử phase dụng cái of the châm này trong hệ thống nighttime từ will 20 đến change 35 độ from C, nghĩa martensitic là khoảng nhiệt độ to ở trong tăng ấy, austenitic. thì cái And sự when this biến chuyển từ instrument pha will hợp kim change chuyển its từ phase sang from martensite sang martensitic austenite, to austenitic, the instrument will bend more, will take like a spring effect. và như And vậy thanks to khi mà triển this, khai như vậy when the thì instrument cái hình will thái của châm rotate ấy nó sẽ inside co the lại canal, và it chạm will have vào the hơn, chạm vào capacity nhiều to hơn cái touch thành ống tủy much bên more trong, wall of the root canal than a normal instrument. và nó sẽ chạm vào cái thành ống tủy nhiều hơn là các dụng cụ thông So thường. the benefit of this instrument, we Như vậy will lợi ích touch của more việc chúng wall of the ta canal dùng cái dụng cụ như because này this là chúng ta instrument chạm is được vào only nhiều a thành của hệ thống ống tủy 1% hơn. taper. It will occupy less space inside the canal, so Và it bởi vì will thiết kế be có độ thuôn easier nhỏ for the nên instrument là to dụng cụ này remove sẽ all the không debris. chiếm nhiều chỗ trong lòng của ống tủy. And another benefit is because of its shape, it will activate the irrigant inside the Và canal. một lợi We thế have nữa the khi dùng dụng cụ capacity này là to bởi vì do push the hình dạng, irrigant a little bởi vì bit cái hình dạng đặc everywhere. biệt này nên chúng ta có And thể like tiến that, hành we kích hoạt dung improve dịch, the kích hoạt dung efficiency dịch of the bơm rửa cleaning trong khi chúng ta tạo during hình the luôn. shaping time. So we will talk when we use this instrument about minimally invasive Như vậy khi chúng ta nói về việc anatomical chúng cleaning. ta sử dụng châm tạo hình theo cách xâm lấn tối thiểu thì So because this instrument was very interesting, you can find a lot of study in Journal of chúng ta Orthodontics, có thể thấy rất International nhiều Orthodontic cái nghiên Journal cứu so about the sánh giữa hệ thống này efficiency of với cả this các hệ thống cleaning châm khác of this về cái instrument, hiệu quả not only giảm to tải lượng vi shape khuẩn trong hệ thống but ống also tủy. to clean. Và And có for thể thấy example, là cái this lợi thế study khi sử dụng show that the XP bacterial Endo Shaper là reduction ngoài khả of năng the tạo hình XP còn có khả năng làm sạch Shaper hệ thống ống tủy vượt trội hơn. is 86% versus only 58% for an instrument like Wave 1. Và đối So với it những hệ means thống if như you là use Wave this One instrument Go chỉ có tác dụng làm sạch during your shaping time, hệ thống tủy lên tới you will take 58,6%. a better cleaning, but you will not get a perfect cleaning. So Như vậy it's là why kể cả even khi if chúng you ta use sử this dụng kind of những hệ thống châm instrument, như là this is Endo good. XP Shaper, chúng ta sẽ But có after cái hiệu quả bơm rửa using cao hơn. this Tuy nhiên instrument nó to vẫn không shape phải your là canal, hiệu quả hoàn hảo. you will need to do a final irrigation Như vậy chúng ta to vẫn phải phụ thuộc vào các disinfect dung dịch bơm completely rửa của your chúng canal. ta. So now I will take some time to talk with you about all the way we will have Như vậy to bây giờ tôi clean sẽ dành thời gian để completely nói với các bạn this là canal cả những cái cách after thì the chúng ta shaping có time. thể làm để chúng ta có thể bơm rửa hệ thống tủy chúng ta sau khi tạo hình. First thing, your irrigation need to Điều thứ be nhất copious and frequent. là cái việc bơm rửa Copious chúng ta and phải được frequent sử dụng is với mean I thể will tích advise nhiều you và to liên tục. use a 10 ml syringe in Và order đối to với have a large reservoir of irrigant. và cá nhân tôi thì tôi thích sử dụng And cái when xi you lanh clean 10 your canal, ml. when you clean your canal, use a large amount, not only 3-4 drops of irrigant inside the canal. Và khi chúng ta You bơm rửa need hệ to thống tủy, have a chúng ta phải large sử dụng amount rất nhiều in dung order dịch to bơm have a rửa chứ good không chỉ flow đơn thuần of the là 3 hay irrigant 4 giọt inside the canal, a good turnover nhỏ of the vào trong bồn solution. tủy. This is what will give you a good cleaning efficiency. The second thing, you will need Và to yếu tố use thứ hai a là irrigation sequence. chúng ta phải sử dụng các dung You dịch bơm have a rửa lot theo một of trình tự đúng. irrigating solution on the Hiện nay market, có rất nhiều những sodium dung dịch bơm rửa trên thị hypochlorite, trường, chlorhexidine, ví dụ như là natri hypochlorite, but it đây be hay là used chlorhexidine. alone for the full Tuy nhiên thực tế thì cleaning of the endodontic không có một dung system. dịch bơm rửa nào có thể sử You dụng đơn will lẻ need to use để sát a khuẩn hệ thống ống tủy. irrigation sequence. Vậy chúng ta phải sử dụng nó theo một trình tự nhất định. One issue we will have during the time of the cleaning of your canal at the last step after your shaping time Khi mà is chúng ta because quyết all định instrument you tiến use, hành bơm rửa như là một stainless bước steel cuối cùng sau khi chúng ta instrument, tạo hình, nighttime instrument, all và cái instruments dụng during cụ the đấy time they có thể work, là they stem, will có thể là thanh produce không dỉ hoặc smear là layer. nitrile, hợp kim nitrile. You can see on Cho this dù đấy là animation, dụng cụ nào thì when chúng your có thể là một nighttime cái lớp smear instrument layer work trên inside thành the ống tủy. canal, they will produce a smear layer like a soft dentin that they will plug at the Như vậy chúng entrance ta of có the thể thấy trên dentinal hình tubule, là sau khi at the trong quá trình tạo entrance hình, of the các lateral dụng cụ sẽ canal. để lại một lớp smear layer And if you have chắc bacteria ở các ống tủy phụ. trapped inside the dentinal tubule, it will be Và not như vậy, possible vô anymore hình chung nó for sẽ your làm irrigating solution to đẩy những cái kill vi khuẩn this vào trong ống bacteria ngàm của chúng ta because the smear layer will prevent và the làm cho cái penetration of quá the trình irrigant. bơm rửa hệ thống ống tủy chúng ta trở nên khó khăn hơn do So dung it's dịch bơm rửa why không thể nào đi vào the trong ống ngàm. endodontic smear layer produced by instrument
will prevent the penetration of the Như endodontic vậy, solution chúng ta thì thấy into là the cái lớp dentinal smear tube. layer tạo bởi trong quá trình tạo hệ thống thủy sẽ ngăn cản dung dịch bơm rửa ra đi vào Also, trong ống this nghe. endodontic smear layer can prevent the adhesion of your filling material to Và the hơn dentin. thế nữa, cái lớp smear layer này sẽ ngăn cản sự dán dính của các vật liệu trám với thành ống tủy. So it's why it's important for our irrigating solution to have the capacity to remove Như the vậy, smear layer. Đối với một dung dịch bơm rửa ngoài các tình chất And sát we khuẩn know thì nó còn phải có if chất you là use a lấy bỏ javel, được cái lớp smear sodium layer này. hypochlorite alone, the Và sodium thực tế hypochlorite, thì we cái have dung dịch no natri capacity hypochlorite to không remove thể this nào, smear layer. So with the EDTA, the và đó là lý do chúng ta EDTA phải have phối hợp thêm dung little dịch antibacterial EDTA. effect, but Tuy rằng have dung dịch này a có good sát khuẩn rất ít, capacity to remove nhưng lại the có smear khả layer. năng lấy đi lớp smear layer này. So to summarize, most of the time, tóm lại, you will play with your sodium hypochlorite, who have the capacity phần lớn thời gian to chúng ta dissolve sẽ the organic tissue. sử dụng dung dịch natri Who have an antibacterial để có thể hòa tan mô hữu cơ we will use the của tủy EDTA răng và chúng có khả năng sát khuẩn. EDTA have no capacity to dissolve the organic tissue, but we have the capacity trong khi to đó dung dịch remove the non-organic tissue like
rằng có khả năng sát khuẩn rất ít, nhưng but có at khả the năng lấy lớp bia layer have no antibody. Sodium hypochlorite can penetrate inside the dentinal tubule and kill all the bacteria. What is the process if I have a necrotic tooth? Còn nếu khi mà If I have a chúng ta có necrotic trường hợp tooth, là răng bị hoại tử during thì the như thế nào? time of my shaping, I will use Trong sodium thời gian tạo hypochlorite hình, and I tôi will vẫn sử use dụng dung a dịch gel of LCL. EDTA like Phy's. Tuy nhiên thì tôi có dùng thêm những cái It's chất bôi trơn, important to use here ví a dụ gel như là of Phy's, EDTA who have a chelating effect, especially if the dentist before you did not negotiate the canal to the end, maybe you will get some calcification in the last part of the canal. So it will be good to use a gel of EDTA with a chelating effect và theo tôi to thấy thì help cái you gel to EDTA này có penetrate hiệu quả nhất là trong inside the những trường hợp calcification of the last millimeter. chúng ta có những ống tủy canxi hóa. When my shaping time is finished, Thì you sau can khi do tôi kết the thúc tạo same hình rồi process. thì tôi có thể bơm rửa. EDTA 1 Ở minute, phần này so giống here như we là use trường short hợp time, I bơm use trường hợp already tủy the sống gel before. hay còn là tủy không. EDTA 1 minute to remove my smear layer. And after, sodium Và tôi dùng hypochlorite EDTA 1 3 to phút 5 để loại minutes bỏ to lớp disinfect layer. my canal. Và cuối cùng sau đó thì tôi sử dụng hypochlorite từ 3 đến 5 phút One để loại issue bỏ những we cái vi have khuẩn ở trong ống when nghe. we do a retreatment and we do this process is the e-phacalis. Và khi chúng ta có những trường hợp We chúng ta have a điều trị lot lại of study, like the study you have here on thì the chúng ta screen, thấy có who rất nhiều shows y that the văn e-phacalis is nói present rằng in most có of một the vi khuẩn periapical chúng ta rất hay infection. It thường means thấy this những trường hợp như thế bacteria này, đó chính là is vi this khuẩn E. bacteria faecalis. who create the fact that the periapical infection is here. So we need to remove this bacteria. Và chúng ta cần But thực sự phải tiêu diệt unfortunately, cái loại vi khuẩn này. a lot of studies show that the sodium hypochlorite don't have a very good capacity to kill the e-phacalis. Và cũng có rất nhiều nghiên cứu In đưa this rằng cái study tác dụng của of dung dịch Ritamozzo natri hypochlorite in không thực sự 2009, là tốt it shows that đối với cái loại vi 1.3% khuẩn and E. faecalis. 2.5% sodium hypochlorite cannot kill the e-phacalis. Và cụ thể là If đối you với want to những cái kill dung the dịch LCL mà e-phacalis, có you nồng need độ to thấp, ví dụ use như từ 1,3 đến 2,5% 5.2% thì không đủ sodium tiêu diệt E. hypochlorite, faecalis. and you need to use it during 40 minutes Và đối với những during good natri contact. hypochlorite It có means nồng độ 40 cao như minutes 5,25%, during your chúng ta cần final đến 40 phút irrigation. để có What thể tiêu diệt is được too long E. faecalis. when you do your root canal treatment? Và như vậy thì thời gian đấy quá là lâu. At the opposite, we know that the chlorhexidine, Trái ngược lại thì chúng ta biết đến một dung dịch bơm rửa đó là chlorhexidine chlorhexidine. have a good efficiency against e-phacalis. Và ở dạng dung dịch có nồng Chlorhexidine độ is 2% thì active dung dịch này hoạt động against rất tốt đối gram-positive với E. as well faecalis. as gram-negative organisms, Không thêm nữa, especially nó còn có tác dụng e-phacalis. đối với các vi khuẩn gram dương và gram âm. In this study, they can find like result that during the final irrigation, if you Và do trong this một nghiên final cứu như irrigation các bạn thấy during 2 trên thì minutes with 2% chlorhexidine, về you tác giả can đã kill, rửa eradicate 2 the phút cuối với e-phacalis. chlorhexidine nồng độ 2% có tác dụng rất tốt trong việc chúng ta tiêu diệt vi khuẩn E. faecalis. At the opposite, the chlorhexidine have some limitation because Vì at vậy the thì opposite dung of dịch the sodium chlorhexidine vẫn còn một số hypochlorite, hạn chế. the chlorhexidine cannot dissolve the organic tissue. Cụ So thể it's là dung dịch why we chlorhexidine không cannot có tác use dụng hòa tan only mô the hữu cơ. chlorhexidine for the disinfection of the canal. We need to play with a different solution. Như vậy, And I lần nữa will chúng ta use không my thể sử dụng đơn lẻ dung dịch chlorhexidine chlorhexidine mainly trong để sát for my khuẩn toàn bộ hệ retreatment thống tủy, case mà when chúng I ta have phải phối hợp periapical với các dung lesion dịch khác. and to manage the final flush with the chlorhexidine. Và chúng ta cụ thể để chúng ta dùng những trường hợp điều trị lại hoặc là dung dịch bơm So rửa my cuối cùng. process will be this one. Như vậy trình tự bơm rửa trong những trường hợp on gel of trong toàn bộ final tôi rinse tạo hình thì after tôi my sẽ last dùng shaping LCL file, và gel EDTA Phy's. 1 minute,
But Sau khi kết thúc quá trình tạo in hình rồi place thì to tôi sẽ use sử dụng EDTA the sodium và hypochlorite chlorhexidine again, I 2%. will use the chlorhexidine during 3 to 5 minutes. So you see, now we will use product Vậy các bạn for the sequence of irrigation thấy là that we riêng cái use quá trình a mà chúng lot ta of đã sử dụng file rất for nhiều the những cái chế phẩm on with our file for the shaping to help us to recognize our file. We have color code. So I advise you solution. If you play with different solutions, to use tôi có một lời khuyên với syringe các bạn with là color code. nếu mà chúng ta sử dụng nhiều like this, you find some study showing that calcium hydroxide is not very effective. Some study will say to you calcium hydroxide work well. But when you look, many of the study where the calcium hydroxide work well is when you combine calcium hydroxide and chlorhexidine together inside the canal. All these studies have a little bit similar finding, but they are done on human teeth. On the same, some study will show you calcium hydroxide don't work well, some will say it work well, but also a lot of study will show that it work well is when you associate your calcium hydroxide with the chlorhexidine. So you have this good article that was done in 2014 with a literature review about all the study for the efficiency of the calcium hydroxide. On the conclusion of this article, it's although it remains controversial, it seems that by mixing calcium hydroxide with chlorhexidine, the antimicrobial activity of calcium hydroxide can be increased. Personally, in my practice, from the last 15 years, this is a process I do. I like to mix chlorhexidine and calcium hydroxide inside my canal. You see another study
concentration Và đây là of một 1 nghiên to cứu 2% nữa cholecystine combined with calcium chỉ ra ảnh hydroxide hưởng của sự thay đổi nồng độ demonstrate efficacy at cholecystine khi killing mà E. trộn lẫn faecal với case. canxi trong tác dụng tiêu diệt vi khuẩn E. faecalis. So you can see this case. I did this case long time, 15 Và years tôi ago. muốn cho các bạn xem một trường hợp You lâm see, I sàng này have tôi đã điều trị apical 15 năm lesion trước. on lateral lesion. So Và I các shape bạn my đây thấy là canal. cái tổn thương quanh chóp cũng When như I là tổn finish thương ở my phía mặt bên shaping, chân răng. I take time to use my EDTA to remove my Và smear sau layer. khi kết I thúc tạo hình activate rồi my thì tôi EDTA to help to dành remove thời the gian của smear tôi layer. cho việc bơm rửa I did my final flush with the chlorhexidine. và dung dịch bơm rửa cuối của tôi là When I do chlorhexidine. this final flush with the chlorhexidine, I use a pepper pond, but I use Và, only one pepper pond to remove the excess of chlorhexidine. và sau khi sử dụng dung dịch I chlorhexidine stay a tôi little sử bit dụng côn giấy short, để thấm 1 to khô. 2 millimeter, to keep some moisture of chlorhexidine Tuy nhiên thì inside the tôi chỉ canal. dùng một cái côn giấy thôi, thì tôi không dùng nhiều. And after, I apply my calcium hydroxide, my Ultracal, Và sau inside đó the tôi cũng canal. sử dụng cái Like sản phẩm that, là I have my Ultracal và đưa vào chlorhexidine trong ống tủy and my calcium hydroxide inside the canal. dưới dạng kim bơm như thế này. I like to use the calcium hydroxide in paste because it have a very good Và cá flow. nhân tôi You thì see, tôi for sử dụng example, here, canxi hydroxide ở dạng because paste I bởi use vì nó good có tính chảy EDTA, cao. I remove my smear layer and I open this lateral Và trong canal. trường hợp này thì cái And you canxi can hydroxide của see tôi đi vào the được cả flow tủy bên. of my Bởi vì calcium trong quá hydroxide trình làm sạch inside tôi this đã dùng lateral rất canal. tốt phối hợp giữa The patient did not come back after 1 week. dung dịch bơm rửa cuối The là patient chlorhexidine. came back after 6 weeks. And you see, already after 6 weeks, Và I start to trong trường hợp see này thì the sau healing vòng of my 6 lesion. tuần các bạn thấy là trong vòng 6 tuần này đã có cái sự lành thương chúng ta thấy được trên phim You X-quang. see the penetration of my calcium hydroxide of my Ultracal inside Thì the các bạn có thể thấy lateral rõ canal. hơn cái tính chảy cao của And you cái see the good paste healing of canxi the hydroxide lesion after 2 weeks. mà tôi dùng. Đây là hình ảnh theo dõi sau điều trị vào 4 tháng sau. Now I will review with you if I have a retreatment case. Và sau đấy tôi xin tóm tắt lại với tất cả mọi người. Nếu mà tôi có một trường hợp điều trị lại, thì cái trình tự đầy đủ của tôi sẽ là như thế nào? This one is what I follow, and it was described by Stuart in 2006 và in an article in Journal of được dựa Orthodontics. vào công trình nghiên cứu của tác giả là Stuart vào năm You will ask your 2006. patient to rinse with the chlorhexidine mouthwash. Và trước khi So điều trị here I just would like to make 2 tôi slides to talk about this because tôi this sẽ one is yêu cầu from bệnh nhân là xúc miệng actuality với with chlorhexidine trước khi COVID điều trị. now. To ask the patient to rinse this protocol with the Và cái việc chlorhexidine. này Why? rất là có ý nghĩa đặc biệt trong trường So hợp it's something we should do COVID-19 for đang xảy all ra. treatment from long time to reduce the load of bacteria Và cái inside việc the mouth. chúng ta yêu cầu bệnh nhân Like xúc that miệng during thì the đã được procedure, ứng dụng if rất you lâu do trong nha khoa rồi, bởi endodontics vì nó có without tác dụng rubber dam or if you do surgery, bởi vì nó có tác dụng là làm you have giảm tải less lượng vi risk khuẩn ở to trong miệng của contaminate bệnh nhân, your site. cũng làm cho But giảm nguy cơ now, to tái do nhiễm this cái phẫu trường first ra khi step điều trị nội nha. of chlorhexidine mouthwash before the procedure, I think it's also very important because of the COVID. And here it's good to use chlorhexidine with CPC, việc chúng ta yêu cầu bệnh nhân xúc miệng bằng chlorhexidine rất có tác dụng đối với phòng ngừa to dịch kill the COVID. coronavirus. So CPC does not cure the COVID-19 disease. It don't prevent the contagion. CPC helps reduce the viral load and prevent the transmission from a carrier of the virus. So it's just one more preventive measure that needs to be added to all the other measures you do to prevent the spread of the COVID. And also the benefit of the CPC with the chlorhexidine is the fact it enhances the activity of the chlorhexidine. And your 0.12% chlorhexidine with CPC will be more efficient than the 0.2 chlorhexidine mouthwash. Okay. Next step, I will use iode of chlorhexidine also to disinfect my rubber dam. Thì tôi sẽ dùng chlorhexidine kết hợp với cả cái iodine để sát I will use my sodium hypochlorite during my shaping time to dissolve my organic tissue. My EDTA at the end of my shaping time, and I will do my last irrigation with a 2% chlorhexidine, and I will show you later I will activate my solution.
sau đó tôi sẽ kích hoạt dung dịch bơm rửa lên. I don't dry completely my canal to keep some moisture Và of trước khi chlorhexidine. đặt canxilloxid thì tôi không tẩm khô hoàn toàn ống tủy mà tôi vẫn chủ đích để lại một phần chlorhexidine trong lòng ống tủy. And important, if you make a 2-visit endodontic treatment, và nhất là khi chúng ta làm very nhai important, nhiều lần you need to make a well-sealed temporary restoration. Thì có một việc quan trọng chúng ta cần làm, chúng ta phải phục hồi You spend răng a lot of rất time là tốt giữa các lần to hẹn. do your access cavity, to shape, to clean your canal. So don't put a big pellet of cotton with 1 millimeter of poor cavity. Because if you do that, cái khoang mở tủy you chúng ta will trong một get số a trường hợp lot chúng ta of không nên during the đặt week quá nhiều your bông và patient chất is và một ít chất hàn tạng, ví dụ như là 4 mm and bông hay you là have a một lot chất of hàn tạng, bởi vì leakage cái nguy cơ and tái you nhiễm lose khi đấy rất all là the nhiều. benefit of what you did. So you need to put a small pellet of cotton and to have at least 4 mm of dùng cavity vừa phải cái lượng or to use a glass ionomer. sử dụng vừa phải lượng bông thôi. And also Và when thay you vì use chúng ta cavity, dùng you tăng need cường to cái lượng use a chất hàn good tạng chúng ta quality lên. cavity. Not all cavities are the same. I think one of the Và trên nghiên most cứu thì đã thấy rằng recognized không phải chất cavities chạm in tạng nào terms các lần hẹn to cũng là giống nhau. prevent the leakage is cortisol from coltin. And you see, you have a lot of study who show cortisol used as temporary restorative material in endodontics has outstanding sealing thì property cái chất lượng tránh when hở vi compared kẽ with giữa các other lần hẹn của materials. sản phẩm này vượt hơn so với các sản phẩm Even khác. if you want to use glass ionomer because you think you will not see your patient for some time, if you want to improve to minimize the risk of leakage, it's good to use first 1 millimeter of coltosol and to cover your coltosol with a glass ionomer to reduce the leakage. Và khi chúng ta sử And this one dụng kết is hợp giữa really glass important because ionomer và cortisol, we know hiệu quả that sẽ tốt hơn main là issue dùng of failure in glass endodontics ionomer đơn is thuần. not because you shape or you disinfect in not a good way, but it will be because of the leakage between the 2 visits or after the definitive filling. Điều trị nồi nhảm ta thất bại không phải là vì chúng ta tạo hình hay là bơm rửa chưa tốt, mà vì cái sự hở vi kẽ giữa các lần hẹn. So, second visit, my patient come back. I remove. Đến buổi hẹn thứ hai thì khi bệnh của tôi đến đi, tôi irrigate again lấy with đi microhexidine. chạm tạng. And I activate microhexidine. Và lấy đi canxilloxid. I will use now my gutaperca. Và tôi lại tiếp tục sử dụng dịch chlorhexidine và kích hoạt dịch bơm rửa. Disinfect your gutaperca